Ok, xin chào các bạn đã đến với video của mình. Từ xưa, ông cha ta đã phát minh những công cụ để có thể xác định được các khoảng cách, chẳng hạn như các đoạn cây, thước kẻ, dây, sải chân hay các vì sao. Ngày nay, với tiến bộ của khoa học kỹ thuật, con người đã phát minh những công cụ tiên tiến hơn như GPS, radar, thước đo hồng ngoại, vân vân. Thì ở video này, mình sẽ thử sử dụng tín hiệu Wi-Fi và ESP8266 để đo khoảng cách. Thì ý tưởng của mình là như thế này, mình sẽ có hai hướng tiếp cận. Hướng thứ nhất là đo cường độ tín hiệu Wi-Fi nhận được, hay còn gọi là RSSI. Hướng thứ hai thì mình sẽ sử dụng thông tin tình trạng kênh, hay còn gọi là CSI. Ở video này mình sẽ thử dùng RSSI trước. Còn việc sử dụng CSI thì mình sẽ làm ở video kế tiếp. Đối với ý tưởng dùng RSSI, mình sẽ cho một bo ESP8266 để phát Wi-Fi bằng cách lập trình cho nó tạo một access point. Sau đó, bo còn lại sẽ kết nối đến access point này và đo độ mạnh Wi-Fi mà nó nhận được. Sau đó tính toán quy đổi về giá trị khoảng cách. Thì đầu tiên, mình muốn xác định mối quan hệ giữa giá trị RSSI với giá trị khoảng cách truyền được. Thì trước hết mình tiến hành lập trình cho hai bo ESP8266. Với bo làm điểm truy cập Wi-Fi, mình sẽ nạp chương trình này. Còn với bo làm client để đo cường độ tín hiệu nhận được thì mình sẽ nạp chương trình như thế này. Sau đó, mình sẽ làm thí nghiệm để tìm mối quan hệ giữa RSSI và giá trị khoảng cách. Thì mình chuẩn bị như sau. Đầu tiên, bo làm điểm truy cập sẽ được cấp nguồn 5V từ cục sạc. Bo làm client thì mình sẽ kết nối với máy tính để đọc dữ liệu về và nó sẽ được giữ cố định. Mình sẽ bố trí hai bo trên ghế như thế này. Sau khi thu thập được, mình bỏ số liệu vào Excel và load ra đồ thị như thế này. Mình cũng thử vẽ đường xu hướng cho dữ liệu của mình. Có thể thấy việc đo nếu chờ một lúc thì tín hiệu sẽ ổn định và đồ thị nhìn khá là lạ. Nhưng mình nghĩ vì đây là dữ liệu đầu tiên mình làm, với lại cách đo có thể cũng chưa hợp lý lắm, nên hôm sau mình tiến hành lại thí nghiệm. Lần này mình sẽ lấy trung bình 100 mẫu trong 100 giây cho một mốc khoảng cách, thay vì chỉ là 10 mẫu như ở thí nghiệm trước. Cũng như mình mở rộng phạm vi đo hơn so với lần trước. Mình cũng lại load dữ liệu lên Excel và khá là bất ngờ, vì lần này đồ thị còn đẹp và tuyến tính hơn cả lần trước. Sau đó mình bỏ phương trình vào chương trình và nạp vào ESP. Kế tiếp là tiến hành chạy thử. Mình cũng bố trí trên ghế như thế này luôn. Và kết quả là thất bại. Hoàn toàn không thể đo được kết quả chính xác luôn. Dù mình đã thử rất nhiều vị trí khác nhau, nhưng kết quả lại không thể hiện được mối quan hệ giữa kết quả đo được và giá trị thực tế. Mình cảm thấy rất thất vọng, như thể mọi công sức mình làm đều là vô ích vậy. Nhưng mình không vội bỏ cuộc như thế, nên mình đã bắt tay vào tìm hiểu một hướng đi khác. Thì mình đã tìm kiếm trên mạng và bắt gặp được bài viết này. Bài viết này nói về việc sử dụng hệ thống DRSSI cải tiến để định vị trong không gian. Link mình sẽ để ở dưới phần mô tả của video này. Thì ở trong bài viết họ có ghi công thức để tính khoảng cách khi biết giá trị RSSI là như thế này. Trong đó A là giá trị cường độ tín hiệu nhận được ở khoảng cách 1 mét và N là hệ số tổn hao của môi trường truyền sóng. Công thức này chính xác là thứ mà mình đang đi tìm.
thì mình ngay lập tức lao vào viết lại chương trình. Thì ở chương trình lần này mình sẽ phải xác định vài thông số. Thì vừa mới vào thì mình sẽ phải xác định hai điều tương ứng với hai lần calip. Ở lần calip thứ nhất, mục đích của mình là xác định được giá trị A, hay tức là giá trị RSSI đọc được ở khoảng cách 1 mét. Ở lần calip thứ hai, mục đích là sẽ phải tìm giá trị N của môi trường. Tiếp theo, trong vòng lặp chính, chương trình sẽ đọc giá trị RSSI, sau đó dùng công thức để tính khoảng cách giữa hai bo. Thì ý tưởng nghe có vẻ rất hay, nên ngay sau đó mình đã nạp code và đo đạc thử. Mình cũng lại bố trí như hai lần làm thí nghiệm trước. Sau đó mình thực hiện calip. Và kết quả cũng không tốt như mình kỳ vọng lắm. Mình cũng thử đo một số lần ở những vị trí khác nhau và tổng hợp lại thành bảng như thế này. Có thể thấy sai số là rất lớn, từ 60 đến hơn 70%. Mình thật sự không biết vấn đề của mình là gì nữa. Có thể là do công thức của mình vẫn chưa hợp lý lắm, hay các bo của mình đang có là chưa đủ tốt, hoặc là thời gian lấy mẫu của mình là chưa đủ lớn, hay chỉ đơn giản là mình không có nhiều kiến thức về lĩnh vực truyền thông Wi-Fi này. Thì dù kết quả là gì đi nữa, thì mình cũng phải kết thúc video ở đây thôi. Có thể trong tương lai mình sẽ quay lại với dự án này. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy cho mình một like, share và nhấn nút đăng ký kênh để giúp kênh ngày càng được phát triển. Chào tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở video tiếp theo.